Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một món bánh được làm từ bột nếp. Cách làm thì vô cùng đơn giản, nhưng mà thành phẩm bánh ăn rất là ngon, vừa giòn vừa xốp. Vị bánh giống như vị bánh phồng tôm, nhưng mà không bị khô cứng. Để qua ngày hôm sau vẫn còn giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Một nguyên liệu không thể thiếu trong công thức này đó là tôm. Hana sử dụng 20g tôm khô. Sau khi rửa thật sạch và để ráo, mình sẽ đun nóng một muỗng canh dâu. Khi dầu nóng, cho một ít hành tím vào khử mùi dâu và cho hết 20g tôm khô vào. Xào cho tới khi tôm có mùi thơm thì mình tắt bếp. Tôm khô cô bác, anh chị và các bạn đừng ngâm, mình chỉ cần rửa là được. Vì mình ngâm thì mất mùi vị của tôm. Nếu mà mình không xào thì ăn bánh có mùi tanh của tôm không được thơm. Sau khi xào vài phút cho tôm có mùi thơm thì mình sẽ tắt bếp. Vớt bỏ hành tím, cho tôm vào cối xay và xay thật nhuyễn. Không có cối xay, cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng chày giã cũng được. Chuẩn bị tôm xong thì mình bắt đầu đi pha bột. Hana sử dụng 200g bột nếp. Mình cho vào rây và rây cho bột mịn. Nếu không có tôm khô, cô bác, anh chị và các bạn sử dụng tôm tươi, mình cũng cho lên chảo và rang cho khô và đem đi giã nhuyễn. Thêm từ từ 120g nước vào, mình vừa cho mình vừa khuấy. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần, kẻo bột bị nhão không ngon. Sau khi cho hết nước vào thì phần bột giống như bột của Hana đang làm, mình sẽ dùng tay chà cho bột được tơi mịn ra. Phần bột sau khi làm xong không quá ướt cũng không quá khô. Cô bác, anh chị và các bạn có thể nắm lại thành một khối. Sau khi trộn bột xong, mình sẽ cho hết phần tôm khô vào. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê tiêu xay, 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà và 1/2 muỗng cà phê đường cát. Dùng tay xới đều hỗn hợp lên cho thật là hòa quyện. Bây giờ mình sẽ đi hấp bột. Để hấp bột, Hana lót thêm một miếng giấy nến phía dưới có cắt lỗ để thông hơi. Phần chánh giữa, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khoét một lỗ nhỏ. Cho bột vào sửng và dàn đều ra. Và tạo thêm một ít lỗ hổng ở trên mặt bột để giúp cho hơi nước thoát lên. Hấp bột, cô bác, anh chị và các bạn không cần phải đun sôi nước trước. Mình để từ lúc nước lạnh cho tới khi sôi. Khi nước bắt đầu sôi thì mình sẽ hấp thêm khoảng 25 phút nữa thì tắt bếp. Khi bột còn nóng thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ đeo bao tay vào và nhồi bột thành một khối dẻo mịn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có tấm chống dính, mình có thể cho bột vào túi ni lông mình nhồi cũng được. Hana không phải là đầu bếp, nên những gì Hana làm không tự mình nghĩ ra, mà Hana học hỏi từ rất là nhiều người. Nhưng không phải ai chia sẻ là mình làm được. Giống như bánh này, người ta làm bánh ngọt,
Hana nghĩ ra làm bánh mặn giống như bánh phồng tôm, nhưng mà người ta chỉ là mình sẽ cán bột cho mỏng ra và cắt thành từng miếng. Nhưng khi làm, thực tế không phải như vậy, vì phần bột này rất là dẻo, không thể do diên, chứ đừng nói mà cán dẹp ra. Vì vậy, mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm, bọc khối bột lại. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích hình dạng kiểu nào thì mình bọc khối bột theo kiểu đó. Hana sẽ lăn dài khối bột giống như mình làm chả. Dùng giấy bạc quấn bên ngoài cho thật là chặt để định hình bánh. Bây giờ khối bột rất là dẻo và dính, nên cô bác, anh chị và các bạn không thể cắt thành từng miếng. Mình sẽ bọc khối bột lại và cho vào tủ đông ít nhất là 5 tiếng, hoặc mình cho vào tủ lạnh qua đêm. Và đây là khối bột của Hana sau khi để tủ lạnh được 5 tiếng. Bột bắt đầu cứng lại, mình sẽ đi cắt lát mỏng. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cắt dày quá, vì mình cắt dày quá thì phơi lâu khô. Mình sẽ dùng dao thật bén và cố gắng cắt bột thật là mỏng, thì khi chiên bánh rất là giòn, để qua ngày hôm sau vẫn còn giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn cắt dày quá, phần bên trong không được khô, thì khi chiên xong bánh rất là mau bị ỉu, phần bánh ăn sẽ bị dai, không ngon. Bột sau khi cắt xong thì mình sẽ xếp lên khay. Nếu chỗ cô bác, anh chị và các bạn không có nắng, mình có thể cho vào lò nướng ở nhiệt độ 60 độ C. Hoặc nếu có nắng, mình đem phơi cho tới khi bột giòn và khô. Cách chiên bánh giống như bánh phồng tôm, dầu phải thật sôi. Và chiên bánh ở lửa vừa, đừng to quá hoặc nhỏ quá. Và để bột nở đều và bánh được giòn lâu, thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ thả từ từ từng miếng bột vào. Miếng này nổi lên thì mình sẽ thả thêm miếng khác. Mình đừng thả một lần, mình trở không kịp. Khi bánh nổi lên, mình đừng vớt ra liền. Mình để thêm khoảng vài chục giây nữa thì bánh sẽ rất là giòn và giòn rất là lâu. Với cách làm đơn giản này, cô bác, anh chị và các bạn dễ dàng tạo ra một chiếc bánh ngon, có vị giống y như vị bánh phồng tôm mà loại đặc biệt. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu trên kênh Cooking with Hana Phùng, và thứ Bảy trên kênh Món Ngon cùng Hana Phùng. Hana chia sẻ món mặn và mẹo nấu ăn. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào.